Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ làm một loại bánh cổ truyền của Nhật Bản mà có một nhân vật truyện tranh nổi tiếng đó chính là chú mèo máy thông minh Doraemon. Bạn ấy rất là yêu thích loại bánh này và bánh này có tên là bánh rán dorayaki ha. Và đây là tất cả những nguyên liệu mà mình đã chuẩn bị để làm bánh rán, rất là đơn giản các bạn. Đầu tiên là 150g bột mì, rồi 30g bột sữa, 30g đường nâu, 1 muỗng cà phê mật ong, 50ml sữa tươi, rồi 3 quả trứng gà nữa ha, 1/3 muỗng bột nở và cuối cùng là 1 ống nhỏ vani. Tiếp theo là mình sẽ chuẩn bị một cái tô lớn lớn một chút xíu hơn các bạn, và mình đập 3 quả trứng gà vào trong đây. Sau đó mình sẽ thêm toàn bộ đường, mật ong rồi vani vào luôn. Rồi mình đánh đều lên cho đường nó tan, cho mọi thứ nó hòa quyện với nhau ha. Tới phần bột thì mình sẽ trộn đều bột nở, bột mì với bột sữa lại với nhau. Sau đó mình sẽ cho từng lượng nhỏ hỗn hợp bột này nè vào trong cái tô trứng. Và mình đánh, mình khuấy cho nó sệt lại. Hoặc là các bạn cũng có thể là rây bột qua rây nếu cần ha. Mình sẽ thêm sữa từ từ đến khi nào mà khối bột nó đạt được độ sệt phù hợp. Thông thường là mình dùng khoảng 50ml sữa nha các bạn. Sau đó mình bọc kín lại và để vào trong ngăn mát tủ lạnh khoảng 1 tiếng ha. Mình có thể cho thêm một chút xíu sữa vô nếu mình thấy hỗn hợp bột nó hơi đặc lại như thế này. Bây giờ nổi lửa lên ha các bạn. Tiếp theo là mình sẽ phết mỏng một lớp dầu ăn xuống dưới chảo. Nhưng mà các bạn nhớ dùng khăn giấy để lau hết phần dầu thừa ha. Không thôi là bánh của mình nó sẽ bị loang lổ ở mặt. Rồi bây giờ mình sẽ đổ bánh. Mình đổ như thế này nè các bạn. Mình cho bột nó chảy xuống chính giữa, ngay phía trung tâm để bột nó loang ra đều hết các hướng và nó tạo thành hình tròn ha. Rán một chiếc bánh dorayaki rất là nhanh các bạn. Mặt thứ nhất mình đợi khoảng 1 phút 60 giây, còn mặt thứ hai là 40 giây thôi à. Nó nhanh cực kỳ. Mặn lại thêm cái khác cho các bạn xem ha. Nhìn đẹp không các bạn? Coi cái bề mặt nó láng mịn nè. Đó, đây là thành quả đổ nãy giờ của mình nè các bạn. Nửa tiếng lao động đó. Mình sử dụng cacao hạt phỉ này để làm nhân bánh nha. Chét vô, chét cho đầy lên. Đó. Rồi ban cho nó tròn đều ra. Sau đó mình lấy một miếng bánh khác úp lại như thế này. Vậy là xong. Các bạn nhớ để sô-cô-la cho nó nhiều nhiều để khi mình bóp lại như thế này nè, cái nó tứa ra. Vậy nhìn nó mới ngon ha. Sô-cô-la tràn trề bờ đê luôn. Để cắn một phát thử xem nè. Bánh mềm, xốp mà thơm mùi trứng lắm luôn á các bạn. Xốp, cực kỳ xốp luôn.
Nó béo và nó thơm thôi chứ không có ngọt lắm các bạn. Cái sô-cô-la này công nhận ngon thiệt chứ. Bây giờ đã hiểu sao mà Doraemon lại thích bánh này rồi. Rất là ngon các bạn. Mình chúc các bạn là sẽ làm thành công với món bánh dorayaki này nhé. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại. Bye bye.